Kadalusan da aminin nga igid tiway nga awan tatao dita idi. Sida inda nga hindi kaninda. Tatan. Iti buaya. Ang takaw mutin rumoot iti tartarakin takabalbalayan. Iso da ita itatan. Iti buaya. Ang takaw mutin rumoot iti tartarakin takabalbalayan. Iso da ita iti pagkuan na. We are working in the northern Sierra Madre. This is one of the largest and most diverse protected areas, not just of the Philippines, but of the world. This area is especially important because of its high number of endemic species, including the Philippine crocodile. And this is one of the last wilderness areas of the Philippines, unfortunately also quite seriously threatened by habitat loss and hunting. Oo nga nang yung nasanay ka na kanayo kay makasingan. Na halos may kami tadaro nga ni, may kay magsirigo na anak ko nga ni. Makasingan kami mga pero may ragsak na anak ko nga makasingan to buhaya. Kasi nang karo may ala namin to phone. Kita ko makido kami to kuata padyanan pag mami gamaya da. Kita na pavement. Makido kami gaya da. School supply gamaba pa gaya da. Masih ani nga do phone kidaw mi nang gaya na mabuhaya. So kami gabay tatajami. Synchronicity to Earth funding really helps the Mabuhay Foundation in the continuation of our wetland management program. The foundation is trying to educate the children in terms of school lectures, and we're trying to protect the water and its resources such as the crocodiles and the fish. Through the Synchronicity Earth program, we can also rehabilitate the degraded areas of crocodile sanctuaries in San Mariano. Also, it gives us ample fund to do our capacity building with village officials and Bantay Sanctuario members or our sanctuary guards. I rescued crocodile, and it was heavily wounded by hunting dogs. So what we did is to retrieve, bring them to the rearing station, and treat them for a few months until such time that the wound got healed and it was able to release. And I hope that in the near future we get lots of babies, because it's the only hope. One male crocodile back again to the wild. Về cái nhiệm vụ thì nguy hiểm thì nói về là kiểm lâm là sẽ là một cái nghề nguy hiểm, đặc biệt là trong quá trình tuần tra rừng, gặp những cái đối tượng mà săn bắn có sử dụng các cái vũ khí, các cái công cụ ví dụ như súng tự chế, thì thường là trong quá trình tuần tra thì phát hiện thường xuyên phát hiện những cái giống bẫy. Tôi tin rằng giáo dục là một vũ khí, là một trong những vũ khí quan trọng giúp thay đổi thế giới. Và đối tượng mà chúng tôi hướng tới là các bạn học sinh thuộc vùng đệm của vườn quốc gia Cúc Phương. Bởi vì phần lớn gia đình của các bạn thì sống phụ thuộc vào rừng nhưng mà khá là nghèo, nên các bạn không có cơ hội được tiếp xúc và khám phá với rừng. Vì vậy chúng tôi trao cho các bạn ấy cơ hội để đi vào rừng, khám phá rừng, được sờ, được ngửi, được cảm nhận rừng. Thực hiện cái chức năng cứu hộ, phục hồi những cái loài động vật hoang dã quý hiếm nói chung
và TT nói riêng ở chương trình bảo tồn thú thịt và TT thì có chúng tôi cứu hộ này, hàng năm thì cứu hộ hàng trăm cá thể TT được săn bắt, được tịch thu từ các cái vụ săn bắt, buôn bán, vận chuyển. One of the most challenge for a small NGO like Save Vietnam Wildlife Squid Base, it's really hard for us to be able to get the access to funding. So with the help from Synchronicity Us, to we be able to save the species we have in the country. Si aujourd'hui le nombre des bonobos, tous les scientifiques disent que le nombre des bonobos est en diminution, la cause principale de la diminution du nombre des bonobos dans l'Antilles, c'est la dégradation et la destruction de l'habitat. Le futur du bonobo dans cette partie de la région, pour cette communauté, c'est un futur prometteur. Un futur avec beaucoup d'expectations. Pourquoi? Parce que la population locale ici ne mange pas les bonobos, ne tue pas les bonobos et il protège les bonobos sur base d'une coutume traditionnelle. Ce qui fait que les bonobos ont de l'avenir. Mais il faut que cela soit accompagné de l'appui aux communautés de telle sorte que ces communautés puissent trouver les alternatives de vie au lieu de s'abattre sur les bonobos, sur l'habitat des bonobos pour chercher la survie. Je voudrais parler de notre mode de conservation. Nous ne sommes pas un parc, nous ne sommes pas non plus une réserve. Nous sommes basés sur le code forestier congolais qui reconnaît aux communautés locales le droit de destiner une partie de leur forêt à l'usage de leur choix. Et nous avons profité de cet article pour ériger nos forêts, les forêts qui abritent les bonobos, en forêts de communautés locales. Donc c'est une façon de conserver qui est tout à fait original, qui se démarque des autres modes de conservation. Bumutu et libiso liboso développement po dans liboso tozaki po ça la jardin boy po na yo moko na volonté ko sa jardin te sikoyo to koma ko zwa makasa ke to koma sa ba jardin ba libiso ba graine to loni to koma zwa moya ko zwa 100 francs to so sala so oloni ndunda ana ozipe bana bazozwa moya kulia sikoyo mbumutu akoma la biso ba njete akwanga po bilanga na biso ezopola mbumutu ka yeli biso ba njete to sali moi association to sali mo elanga to loni to komo teka ba fufu ba mama mususu pe ba yaki liboso so réunion yebwe azozwa ta parole te na ba réunion to za ko sala na mboka ko sa ba réunion ba mama mususu ba kuma makasa ke ba ko zwa ipa ke réunion esika mususu pa ko zwa makasa oloba liboso abato. Tongo mando tene ko tongo yande tene ke pa hoto yene la biomba na mbo ya ka wi ke ingo hamba mbo ya ka wi ke ingo hamba ingo ya na biomba nga wi ngoni otwangale yemanga njengele lo po butiye biomba ido fo ba bandole ke lo mbo ya lende he biomba ho kende nyomo lo kambiri lo kanko ibe lo fo ke ilo tina to wi ke la lo lelo bolero mpongo hamba haiko hotojika ang'anka.
Nous sommes au milieu de la forêt équatoriale, plus spécifiquement en République démocratique du Congo, dans la province de Mai-Ndombe, dans un village qu'on appelle Loïlé, où nous trouvons le peuple autochtone batois. Un peuple, grâce à son savoir, grâce à ses connaissances endogènes, ils ont su préserver les écosystèmes forestiers de ces grands bassins du Congo. Parce que la discrimination actuelle auquel les peuples autochtones pygmées font face, c'est le fait qu'ils sont tellement attachés à la forêt et tout le monde pense que leur attachement à la forêt fait d'eux des animaux. Alors qu'en réalité, ce ne sont pas des animaux, c'est juste les gens qui sont liés à la forêt. Leur vie est carrément définie par rapport à la forêt et ses écosystèmes. Dans notre collaboration et partenariat avec Synchronicity, donc il y a eu cette idée de mettre en place un centre de santé qu'on a surnommé Efandeli Malamu, qui veut dire en français cohabitation pacifique, afin de le transformer en lieu de rencontre entre les peuples autochtones pygmées batois ainsi que les peuples bantous dans l'ensemble. Mais spécifiquement, nous parlons du village Loïlé et du village Mpar. Le DGPA n'est pas éternel, Synchronicity n'est pas éternel, mais les bonnes actions peuvent être éternelles.